Hello, xin chào anh Trang em. Thì chúng ta sẽ đến theo một bài toán là học và ok. Thì hôm nay chúng ta sẽ học về virus. Virus là cái gì? Virus là một chương trình máy tính gây độc hại. Nó chính là một phần mềm bản chất là bên khi viết và tổ hợp nhiều tên trên. Hôm nay ta sẽ hướng dẫn cách viết một virus đơn giản. Chạy trên Windows để hiểu trên trước khi làm thì chúng ta sẽ cài một trong những hệ điều hành qua Microsoft đã không còn support Windows trên máy ảo. Và chúng ta sẽ ngắt kết nối mạng của máy ảo này, đề phòng virus nó sẽ lan ra trên mạng, sẽ gây ảnh hưởng. Cho dù là virus dạng đơn giản hay là dạng phức tạp thì ta phải hoàn toàn không. Trong nếu các bạn biết cái vụ Skyna viết gì 600 triệu đô hiện tại vẫn đang trong quá trình điều tra. Đồ để thấy hacker có lợi hại đến mức độ, cho nên người tôi xin lưu ý các bạn ta phải gọi đây là sandbox. Máy này tôi sẽ bỏ ở trang khác sẽ là vậy. Nhưng 64 3 3 6. Còn bộ nhớ thì tôi sẽ cho nó đi. Ra đi. Tạo. Sau khi tạo xong chúng ta sẽ chọn ảo ở đây, ở cell đây là cách cài một máy ảo. Và chúng ta sẽ tạo các áp sát để đề phòng tôi viết gì rút ra là viết nó khác, còn một hiệu không giống như mạng viết ở Win 10 như Win 11 viết Win 7.
trong quá trình rút thì ta sẽ tắt cái trường lượng. Và cái Win 7 này sẽ snapshot lại sau và nói chung thì để an toàn khi chúng ta thí nghiệm virus thì chúng ta sẽ nhắc cho các bạn Internet install, và khi chúng ta học cách tấn công thì sẽ tấn công chính vào cái máy 7. Giờ tôi khỏi tấn công lên mạng tôi không từ nữa thì rất là mệt, dù có thể hát không thành công không tốt nữa thì nếu có hát thì chúng ta trang web đó là các trang web mà không có không không có giá trị kinh tế ta tự tìm, còn không làm bất cứ ví dụ nào thì vậy các bạn các website của chính phủ nước cũng như của các tập kinh tế lớn đây là ngân hàng trung thực. Tôi sẽ không bất kỳ ví dụ, nếu có thì tôi sẽ cho các bạn thấy cái demo ở trên YouTube họ làm. Chung là tôi dạy các bạn dạy HTTP các bạn thì sáng ta sẽ chọn lại nó mang tính xây dựng giáo trình học, chứ không phải là có sách tôi viết người này viết người kia ta đi hết liên tục từ không được. Từ các khóa học tôi tải trên mạng khóa đã được thế giới tất nhập ethical đã up lên các nền tảng để dạy học, cho nên là nó rất là có mang tính xây dựng kiến thức nền, học kiến thức nền từ các thầy lên lớp cho đến sử dụng các công nghệ, không phải là các bạn học tool. Cái vấn đề ở đây á là chúng ta vừa dùng tool là công cụ, vừa hiểu tool từ công cụ và có thể tạo tool là một cái chiến sĩ cyber security an toàn thông tin một có đầy đủ kỹ năng vật để cho chính công cụ của các phá. Cho nên là yên tâm, những tổ chức nào mà nghĩ tôi nói giáo cho giặc hay hát thì để nó không phải thực tế cái trình độ của tôi hiện tại hết được, tôi vẫn đang trong quá trình tìm hiểu về bảo mật và trên lâu chán nên tôi sẽ làm video để tôi với các bạn cùng tìm hiểu. Thì nguồn bảo mật nó cũng giống AI rất là rộng, nó có rất nhiều yếu tố để trở thành một kỹ sư AI bảo mật có giá trị thì cũng phải rất là nhiều nè, chứ không phải là bạn lên mạng bạn một cái mã nguồn cái phần mềm sau đó bạn sử dụng cách kết rồi bạn làm video làm vlog làm được. Việc bạn đi con đường đấy thì bạn không thể đi lâu dài được, tiến đến mức bởi vì bạn có mục tiêu có định hướng hoặc là có lộ trình, bạn cũng không có kiến thức nền tảng mà bạn phát đi vào lớp cách trước thì không có sáng tạo. Kể cả bạn không muốn là hacker thì hacker ít nhất viết được một chương trình, một con virus
hoặc cơ bản là cũng có thể từ rất sâu về hệ thống, không phải những chứ không phải là cơ theo kiểu cái gì phun xài và bảo tôi là thành hacker. Hacker ở đây chính là những lập trình viên chuyên nghiệp như như Facebook ấy, có cái là các thanh Facebook xin các thanh như thế nào các thanh khi lập trình tạo ra những ý tưởng mới, những ý tưởng đột phá, những công nghệ mới. Vậy thì các bạn có hứng thú học hơn, không phải dạy tôi với bạn cùng nghiên cứu các thứ được thì tôi sẽ dự định viết một con virus là virus tự nhân bản, tự nhân bản chính nó mô tả nói là phần mềm website tự chạy trên khi bạn click mở thì ra thứ hai giấy phép thôi. Đây là công việc khó hơn vậy, làm một phần mềm đi việc viết bằng pzCJS thì tôi sẽ dự định viết một cái tên research thì bất cứ khi mà tôi có ý tưởng gì mới tôi sẽ sang bên bảy để chúng ta học, còn cái việc thay lên đấy thì biết là nó không được tạo ra nước thì nó hơi gọi là hơi nó quá thì nó chính là cái phần mềm nhân bản chính nó can thiệp được bây giờ nó sẽ tự nhân bản, còn cách thì tự nhân cái cách thì tự nhân virus thì nó cái chế và tự nhân bản cơ chế có thể virus có thể virus máy tính và virus sinh học, virus sinh học ví dụ virus HIV hoặc là virus SARS-CoV-2 covid nó vô cơ thể người nó làm tự nhân bản cầu hay là cơ chế phòng vệ của cơ thể giết hoặc sốc giống như virus đẻ trứng tự nhân bản. Đây là cái ý định của tôi, không phải là tôi chưa đủ trình độ để viết được con này, bây giờ đang xong rồi. Nếu mà không phải mảng nguồn mở này thì cứ mấy chục năm mình chưa có viết được con này, cái này đỉnh cao rồi, và viết thì
thứ nhất bạn rất là chừng trên ở đây thì trên chữ cộng cộng tên tính chung cho bạn chữ cộng cộng chữ Java sẽ qua room từ danh sách QT Visual Basic chữ cộng cộng sáng B2 Black on 6.000 túi giống tôi vài người túi tôi sẽ cho mất chân ta bỏ đi đấy. Nếu bạn vừa biết là C# là cái để các bạn viết trên Windows viết tập trình làm sao nhất này còn mấy ông này mới không có trình cài thì không sót phải cho đúng như ra chạy để hành vi mới không á tắt bớt không phải dễ đâu còn được full set rồi nhiều chương trình thì nó sẽ dạy bạn viết ở trong viết bạn copy sau đó viết một phần để tự gì để cho các bạn để động lực với cả xem video suốt của anh Ấn Độ anh nói tôi là thôi chưa chơi xong xem clip của Ấn Độ tiếp sáng thì để sao Now let's start with editing files from the command line. Now we have many tools actually. We have Vim or Vi. We have Nano. Now let's start with Nano. So Nano test.txt, the one we have created, and here you can see that we can start creating or putting whatever we want. So hello or hi there. Okay. Now press Ctrl X. Or Ctrl O, as you can see from here. Ctrl O to write out. So to save, Ctrl O, the name of the file we can change it or keep it as is. As you can see, wrote 12 nines. Ctrl X, so to exit. Okay. Now let's talk another utility, which is the Vim or Vi, which is very popular. So test.txt, but it has a different settings like the Nano.
So here, to edit the file, you need to put the I. So press the I button. So you can see now we are inside the insert mode. So here we can put hi again or hi again here, okay, and press the escape button to go away from the insert mode or editing mode. Now then shift semicolon or colon, as you can see, W for write, Q for quit, WQ for write, which means save, I mean, and quit. So open it again, you can see hi again, it is here. All right, cool. Also we can use the O button, so to insert with a new line like this. By the way, Vim has a lot of powerful features and settings, so I don't want to talk about every feature here, okay? So for now, we just learned the important thing. By the way, sometimes when I quit from here, you can see that I can't quit because I need to change or save the changes. So how to quit without changing anything or saving anything? Quit with Shift 1 or the exclamation mark. Press exit. So here it will work. So you can see that, yeah, it hasn't been saved. All right, cool. Now let's start with editing files from. Xong thì rất là dễ rồi. Nó chạy này cho nó nhẹ, thả nó chạy. Chắc có đề nơi các bạn. Đây. Ta sẽ dùng cái này cài nóc, ví dụ nha, để cho Siri trên laptop không có gì cả, nhưng mà mình dùng test trong cái folder test Siri. Sẽ hello chúng ta sẽ control yes enter rồi sẽ dùng view nó sẽ là cái file này view rồi đó đây là các file with file
xin tiếp tiếp lại sau xong. Okay, now let's talk about comparing the files. Now the first command we will use, which is the compare command. So remember when we have the test.txt file here, you can see that we have it here, okay? So just let's copy this file to make a copy from it using the cp command. So let's name this test file, the source is test, and the destination, it will be test underscore cp, okay? Now let's using vim editor test underscore cp, and let's delete the last two lines. Control, and how to do such a thing, press dd to remove a line, again d, as you can see here we have d here, d to remove the files, and then shift colon or the colon here, wq. Okay, now let's clear the screen. Now we want to compare the files between test.txt and test underscore cp.txt. You will notice that it has all of the following, but the difference is that we have hi again here and hi there, and we don't have them there. All right, cool. Now let's use another command called diff, okay, diff, or the difference. Now diff, again the same file and the second file like this, and you will notice that on the left file, which is this one, as you can see on the left, we have hi there, hi again, or hi there, okay, but here we don't have them. All right, now there is another command called vimdiff, okay? So vimdiff, use the first line, the first file I mean, and the second file, and you will notice actually this is a visual, and it is better than the previous. So here you can see that the hi again and hi there are here but are not there. All right, now shift colon q like this and quit again from the other one, because we opened two files, and here we can see the difference. By the way, vimdiff, compare diff, it has a lot of features. Just open the manual and look for them. Like you can see that a lot of options and features. Okay, for now I just give you a quick introduction about them, high level. When times come, we can use more feature for them. For now, keep that on your mind. Keep that on your mind. Chữ mình chú trợ. Ok, tắt luôn. Cho bạn tôi ơi. Hay không? Super. À. Đi. Đi. Sao thắt lên. Rồi.
ta sẽ dùng ở đây là sự chung riêng mình biết rồi nó thôi không không có gì nữa có khác đây tiếp để người xếp. Okay, now it's time to talk about managing processes. So we have the background processes and we have the foreground processes. So we have the BG command and the FG. Okay, so the BG to put the current command on the background and the FG to put the current process on the foreground. Okay, so background, which means it is running behind the scenes. Foreground, we are seeing what it is. So Bing, google.com, this is a foreground. Okay, so Control C to quit from it, so to interrupt, to send a interrupt signal. Control Z to suspend the processes, and we have Control D to quit from it, but sometimes Control D doesn't work. Okay, so as you can see, Control D doesn't work. Control C. Okay, now if I type the jobs command, you can see that we have one job that is suspended because of the Control Z. Now to continue it, we can put the or use the FG with percentage, shift 5 and 1, which is the ID of the job. Press enter, you can see that it will start continue it. Control C, jobs again, you can see there are nothing here. Now if I type Bing google.com and put the ampersand, here, or shift 7, this is to run the command in the background. Okay, so here as you can see, the command is being in the background because the output of the command will keep showing to the terminal, so that's why we are still showing it. How to do such a thing? So as you can see, Control C doesn't work, Control Z doesn't work. So how to do such a thing? We will open a new terminal like this, as you can see, and press the pzOx command, and here to show everything, as you can see, all of the processes that are running for which user, as you can see. By the way, man bs, here it will show you every details about it. Okay, so we are using pzOx, then pipelining, then grep the ping command. Okay, like this, and here is our command. Here you can see the user is Kali, yes, and this is the PID for it. So we will use another command called kill
-9 the number of the ID or PID. -9 means send as a kill signal, okay? So forcefully kill it. Now kill it, press aux again, you can see that it is not here anymore. By the way, this is for the bsaux grep thing, okay? That's why it is showing. So we have learned a lot. Actually, BS, we have -E, which means to print everything, as you can see, print everything. By the way, BS command here is a very huge topic. You can see it has a very huge options, flags, and a lot of customizable things. So for now, we learned the most important thing, which is the bsaux, and using the pipelining with using grep and Bing or whatever text you want. Okay, cool. Thanks. Okay, now it's time to talk about process. So far, so chúng ta sẽ thực hành bên trên ấy nha, đồ ảo của bên học sẽ thực hiện đây. Ta sẽ có bên save chọn bật có gì quên mất cái câu lệnh sâu hết. Nhớ nhớ thấy không? Đã thì bao luôn. Okay, now it's time to talk about file and command monitoring. We already saw the tail command, okay, and we used the -5 option to show, because by default it will show the last 10 lines. Now -5, it will show the last 5 lines. Now using -f option, this will open the file and will keep monitoring it. Okay, so for example, if you want to check for access logs, so var log Apache 2 and access. By the way, I don't have Apache here or running for now. Let's open it, no problem. So systemctl status Apache 2. You can see it is running. So now let's Bing the local IP like this. Or actually, let's use the curl command, whatever, follow me for now, http, and put this one, as you can see. You can see that, here it is. Now, if I check again the var log, you can see that we should have access here. .log. You can see that, here it is, okay? Now, press enter, press enter. Now, let's from here right click split terminal vertically. Okay, now here on the second one, let's use again the curl command. Okay, so curl actually is just like using the browser. It will, as you can see here, if I man curl or curl to transfer a URL, so to transfer data using a specific protocol, or to access a specific and check a specific connection to the website. So curl
HTTP 127.0.0.1, which is the local host. Press enter. You can see that we have another access. So this is while using the -f options, using the tail, as you can see. Okay. Now we have another command called watch. Okay, and this watch to see the number of files. So you can see that, if, for example, if I run this tail but without using the -f option like this, I want to keep running it to check if there is a problem or not. You can see, or if there are any access or suspicious access. Now instead of doing that over and over, we can put before it the watch -n and put xem hết video này là xong. put 1 and press enter. This will keep updated the 1-n, which means the number, okay, number of seconds. This will keep updating this command every 1 second. So instead of typing it over and over, just watch -n, the number of seconds is 1, and keep it as is. It will keep open. Okay, now in our case for the tail, actually tail is better because tail is real time after all. But the watch, this is used with another scenarios. For example, you are writing to a file, you are doing some stuff, whatever. Okay, well, it depends on you what you prefer. Use it as you want. Okay. Okay, now Tắt đi bớt dùng có thể chỉnh cái này qua đây chỉnh màu màu, chọn màu trên tay. Yeah. Còn nếu học đây là cách sử dụng. Trên phôi data của server internet. Nếu mà bạn không có internet thì bạn thấy rằng có trốn thì bạn có thể xài cái này. Không, nó quá tiện lợi. Rồi tôi mà biết thì tôi phải nó nhưng mà để sử dụng cái kênh này bạn là 600 kênh em phải trước này học cái này cũng bạn nếu thành hacker kiểu nó gì rồi nó kiểu khó nó thiên tài khi bạn thiên tài thì bạn phải học nhé. Cái này là tốc độ tiếp theo bạn đây là chậm sau đó càng học nhanh hơn lâu hơn thì chúng ta từ xem tiếp clip bạn. Okay, now let's talk about downloading the files. The first command, which is wget. Okay, so man wget. Here, as you can see, non-interactive network downloader. So wget google.com, for example, you can see that it will
save the content file as index.html. So if I press ls, you can see that index.html is here. I can change this by typing -o capital and name it web.html. ls, you can see that web.html is here. The same thing if I want to download a PDF file or .debian package or whatever. Okay, we have another command called curl. We already saw it, how to do it. So http google.com, as you can see, and you can man wget and man curl to read more information about it. I just provide you the basics. Okay, now let's talk about downloading the files. The first command, which is wget. Okay, so man wget. Here, as you can see, non-interactive network downloader. So wget google. Tôi giới thiệu là cái trang học online á, bằng Udemy. Trên Udemy thì có rất nhiều khóa học, bạn có thể học từ đó để học theo cùng nhiều khóa trên này. Trên này tìm nhà sáng tạo đi thì mình viết của mình trong tháng 6 này. Hoặc các bạn muốn học về English, machine learning, deep learning gì đó, đấy rất là nhiều luôn. .com, for example, you can see that it will save the content file as index.html. So if I press ls, you can see that index.html is here. I can change this by typing -o capital and name it web.html. ls, you can see that web.html is here. The same thing if I want to download a PDF file or .debian package or whatever. Okay, we have another command called curl. We already saw it, how to do it. So http google.com, as you can see, and you can man wget and man curl to read more information about it. I just provide you the basics. Okay, now let's talk about download. Okay, now it's time to customize the bash environment. Now, as we learned previously, that ls can do the listing file. So if I type ll, actually ll is not a command. It is alias from the ls. And how did I know that? By using the alias command. So alias like this and press ll or type the command, you will notice that ll equal ls minus l. Okay, so that's why ll show us the same result as ls-l. Now, why is this used? Because sometimes you wrote a long command and you don't need to write it over again and over again. So you want to have, for example, ls-la, and it will show us something like that. Then we can use the alias command and put the s command equal, put single quotation, I mean the command inside a single quotation, and it will be like this. So if I type s now, it will show us ls-l, as you can see. But you can see that if I quit from the terminal and I open it again, let's increase the font size. If I type s this time, you can see it will start showing us command not found. We need to write the alias again.
Now, how to solve such a thing? Now, we already saw that, if you remembered from the lecture, when we put the environment variable, remember var1, because var1 is not here anymore. So, how to make things permanently available? By using and modifying the .bash rc file. So actually we have the Kali Linux user. Inside it we have the .bash rc. If I scrolled up, as you can see, .bash rc. This is the for the non-lognable or the interactive terminals. So .bash rc, and here we can put whatever values we want. We learned about the alias, right? So if I type s, it will show us something like that. Now if I want to unalias it, so I will use an alias command. Okay, so the same alias but an alias like this, but I need to remove the s equals, so an alias s. So s now is not found. Okay, command not found. Okay, now it's time to customize the bash environment. Now as we learned previously, CLI viết tắt là từ online. CLI vậy đây thì chúng ta sẽ tiếp tục. Trước khi tiếp tục thì tôi sẽ xin bạn ít phút ta sẽ đến với video Pikachu. Pikachu. Ok, chúng ta sẽ trở lại. Đây là cái intro khá là cool ngầu, và nên có nó để sao này sẽ tạo shortcut ta tạo cái gì đó thì ta sẽ cho. Thì đợi sau khi Win 7 xong thì mình sẽ chị các bạn biết về group rất là đơn. Cái trình chơi chúng ta lại xem trước video của anh. Rồi make up. okay, now it's time to talk about the Netcat. Netcat is one of the original network penetration testing tools, and as they call it, Swiss Army knife. So this utility reads and writes data across network connection using TCP or UDP protocols. Now first, let's have a look inside it. So here in the terminal, man and C. As you can see, it is a Swiss Army knife, simple Unix utility which reads write data across networks. Okay,
Now, first let's try connect to somewhere else. So sudo systemctl to check the status of the Apache. You can see that Apache is still up and running. So nc -nv. Now n stands for disable DNS resolution, and v stands for more verbose. Now actually you can read more about it from the manual page. I got these from there. And then put the IP address, then the port number. The IP address, it will be the local IP address, by the way, as you can see here. Or if you want, by the way, this is for the loop or the local host. You can get the IP address by using the ifconfig. Okay, so here it is our IP address, as you can see. Now nc-nv, put the IP address, put the port, which is 80. This is responsible for Apache. How did I know that? By using, yes, you are right, netstat-ntlp command, as we learned previously. As you can see, the port 80 is open. Now again, nc-nv, put the IP address, put the port number. And if you can see, when I try it, you can see it is open, and we can put command and put whatever we want. But by the way, this behavior is unexpected because we are sending a bad request, by the way. A bad request to the web or to the index.html that we saw, or the main page of the web browser. So this doesn't make sense, by the way, but I'm just showing you how to use the nc. Okay, now we can use nc with telnet, nc with the pop3 for responsible for the email. Here, right? This happens. For SNMP, a simple network management protocol, and a lot of other ports and protocols. Okay, now let's clear the screen, and I want to open a new terminal. Okay, like this. So here we have on the left and we have on the right. Okay, now here on the right and here on the left. So on the left, we want to use this time to open to listening on a TCP or UDP port. So I will use -nvlp. Okay, now n, as we learned previously, to disable DNS resolution, v, which means DNS resolution, so you will not search for the IP or the domain name. You just get the IP and put it as is. V for verbose, for to get more output. L for listening, and P for the port number. Okay, so I will put the port number and I will put 9999. Okay, now press enter. As you can see, we are listening on any, as you can see, which means any IP address, and we are listening on port 9999. Now here on the right, nc, put the IP address, okay, as we learned previously, and put the port number. Now if I press enter, you can see that, yeah, we have a connection here. All right, so if I type ls, it will be there, but you can see it is not just a command, it is just like a chat. So hi there, who are you, for example. You can see that it is receiving here, I am no one, whatever. Okay, as you can see, we are using it as we are using a chat. Okay, now nc can be used to transfer files. Okay, but actually it is a bad practice. I will not handle it here in this course because it is a bad practice, by the way, to use nc, because it is an encrypted protocol or an encrypted connection, let's say. So I will not handle that here. Okay, you can read more about it. We will use the direction, and as simple as that. Okay, now the most important feature of the nc, or the usage of nc for us, the red team, the attackers, which is opening a reverse shell. Okay, now please don't get confused. Now attackers, I mean that we are the red team that detecting weakness in the system, not to damage the system or harm any system or whatever. Okay, so here on the left, let's imagine this is the attacker machine, and on the right, this is the victim machine. So on the left, in the attacker, we will use this command, nc-nvlp, as we learned previously. So here we are the attacker, we are listening and waiting
until đã xong rồi Như vậy như thứ 6. rồi Còn tiếp tục là tiếp tục. cái một xíu nữa tóm mình làm rớt cái điện thoại và xong the victim send the request to us. Okay, on the right here, the victim machine, we will use the NC, put the IP address of our machine, okay, which is our attacker machine, and put the port that we are listening to, as you can see. But we will use the -E option, which means giống như là cái chữ chat chat execute a shell or execute a command or execute a utility, and that utility will be the bash bin bash. So I am executing a bin bash on my machine and I am sending that to the attacker machine. So on the victim machine we are executing a bash shell, as you can see, and on the attacker here we can use ls. You can see, yeah, we are seeing everything here. Okay, so you can see that ls, this is ls inside the victim machine, not inside our machine. Okay, if I type touch text test.txt, for example, ls again, you can see that it should be here. By the way, because I'm using test, we already have it here. By the way, you can see that the arrows and whatever are not working. As you can see, this command here we received not found, because this is not a sophisticated shell like the terminal. This is just a simple. đây là cái chương trình mà sử dụng cái back command cái viết tổng còn phải cài bắn được nếu hai hệ hai nữa ta có thể sử dụng command thì phát là tên là viết tổng tên hay và đi được lát qua điều này thì thực hiện lại từ xa nhưng mà với một điều kiện bin bash. Okay, so touch not.txt, for example, ls, you can see that here it is, not.txt. Okay, and well, this is just the basics. Now by moving forward with this course, we will learn the techniques, the tools, how to let the victim to open such a bash shell by executing shell command, by visiting websites or whatever. Okay, don't worry, this is just the basics, but keep that in your mind, how to open a reverse shell on the victim's machine by executing bash bin bash, and while we are listening on that specific connection with port number. là xong cái này thì tôi sẽ để lại được cái này thì là xong rồi soạn khá là Skype ok xong 65% thì ta sẽ thực hành
cái bước này, cái thực hành này chúng ta sẽ gọi ra trong sẽ trở lại. Trở lại, trở lại. Okay, now it's time to talk about the netcat. Netcat one and network NC. As you can terminal. First, let's CTL to check the status of the Apache. You can see Netcat. Có cái số là HTC1. Check cái gì? Check adaptive shorturl check bỏ cái này. Rồi. Cái này nó cần fit, chọn fit để cho nó để rõ hơn. Yes. Coi cái này thì mình lưu lại cái sàn ta xem
Ok, mất thời gian phải tạo được mình chân chính là thì inactive as start mode. Còn inactive rồi chạy rồi Status of the Apache. You can see that Apache is still, and V stands for more verbose. Now actually you can read more about it from the manual page. I got these from there. And then put the IP address, then the port number. The IP address, it will be the local IP address, by the way, as you can see here. Or if you want, by the way, this is for the loop or the local host. You can get the IP address by using the ifconfig. Okay, so here it is. rồi sẽ là rồi sẽ trường rồi đây nó lại cái không không gọn người hai ép con thích nước ở phía đây nó gọn Our IP address, as you can see. Now nc-nv, put the IP address, put the port which is 80. This is responsible for Apache. How did I know that? By using, yes, you are right, netstat. so nó sẽ ở đây cộng 80 vậy ta sẽ hai amateur -ntlp command, as we learned previously. start As you can see, cái start để chơi người đi cái này cộng có mấy skill start
Trường NK cộng 80 là cộng 2 cộng pzCJS. The port 80 is open. Now again, NC dash NV, put the IP address, put the port number. And if you can see, when I try it, you can see it is open and we can put command and put whatever we want. But by the way, this behavior is unexpected because we are sending a bad request, by the way. A bad request to the web or to the index.html that we saw, or the main page. Rồi, ta sẽ trở lại đi trở lại mình xem. Okay, now it's time to talk about the netcat. Netcat is more variable from the point. Now nc dash nv, put the IP, you are right, dash, and put whatever that we saw, by the way, for the emails learned previously, for verbose, for the port number, as you can see, IP address. So if I type ls, it will be Nó bảo là đó cũng chưa xong rồi. Sẽ tạo ra hai cái tab thu nhỏ nó lại cái này tab sẽ sử dụng tiếp gọi là đây đi với nó đây cái này là nc cho với nvlv tính enter và nó sẽ mua tất cả các cột không thì đúng. Cái này là F đây rồi ta sẽ chung tính xem đấy rồi ở bên này có ở đây gọn này chưa cũng gọn này kiểu như là nhé bên đây sẽ cái gì thu nó sẽ là IO Pikachu rồi ta khác nhẹ nhiều chương trình chat rồi gì hết sao there, but you can see it is not an encrypted. Opening a reverse. Okay.
not right. This are listening and wait address of our machine, okay, which is our Bên này là trừ E trừ in tại xe. Trừ tính từ đây trừ E trừ in tắt câu một không ba tổng tổng nhỏ hay không có là gì cả. Rồi Siri đó sao từ mấy bên này tập trộn sang tương nữa quá được. Đây chính là Netscape, một trong những kỹ thuật cơ bản của hacker. Ok, cái kêu anh Ấn Độ xóa đây thôi. Netscape xóa. Ở đây tôi sẽ bắt được cái này. Đây. Đây. Bạn thấy cái chương trình video này tôi là kết thúc. Video sau chúng ta sẽ tìm hiểu thì là tôi cài xong. Xin chào.